ngắm sóng biển bờ hồ. Và bờ hồ sóng cũng mạnh tràn vô bờ. Đây là hồ Saint Clair. Phía bên kia bờ hồ là Detroit. Wow, rồi sóng nữa. Hôm nay nước lớn, thành ra sóng ngập lên bờ. Đây có con chim bồ câu. Nước hôm nay quá lớn. Những băng đá, băng cây để cho người chơi. Hiện tại nước lớn quá, thủy triều dâng không có thể ngồi chơi được. Đây chim bay. Ở đây có hai cái ống dòm để bỏ tiền vô, bỏ 25 sen vô dòm ngắm cảnh. Dạ, bên kia sông là Detroit. Xa xa nhìn thấy Detroit luôn. Chung quanh là công viên.